Quán gì mà ngay chợ Phạm Văn Hai là quán gì trời? Dạ, quay chương trình anh. Bữa ngon nhớ đời, bữa ngon nhớ đời. Dạ, chào cả nhà. Dạ, kính chào quý vị khán giả. Chào mừng quý vị khán giả đang đến với chương trình Bữa ngon nhớ đời cùng Coleman. Dạ, hôm nay lại tiếp tục một cái tập kế tiếp. Và ngày hôm nay thì Coleman sẽ quay với các khách mời là hai bạn là Phát La và Yumi Thiên Nga. Dạ, kính thưa quý vị các bạn là hôm nay bữa giờ là mình mà bà con cũng thấy là bữa giờ là mình cứ bị các bạn trôn hoài. Hôm nay chắc cũng vậy quá. Phát La Yumi hẹn mình hôm nay mà trưa nay mời Coleman đi, tụi em xin phép mời anh đi ăn một bữa. Mà nói mời mình đi ăn mà cái địa chỉ cho mình, cái địa chỉ mình cũng không biết cái địa chỉ. Không có cho địa chỉ, chỉ nói là ngay chợ Phạm Văn Hai. Anh là anh trùm đi ăn cho nên chắc chắn là anh sẽ biết cái quán nào ngon. Mà ở đây có một cái quán mì rất là ngon, rất nổi tiếng luôn. Mà cái chợ Phạm Văn Hai thì bà con biết rồi, đây là một trong những cái chợ mà nó phải nói lớn như cái biển luôn. Làm sao mà biết là cái chỗ nào có tiệm mì mà xuất sắc đó trời. Để hỏi gì. Ủa em làm gì em? Dạ em bán bánh cam. Bán bánh cam hả? Dạ. Ồ. Ủa em ở trong chợ thì có cái quán nào mà có cái quán mì nào nổi tiếng không? Mì à? Quán mì. Em đi ăn đó. Mì người Hoa đó. À, em đâu phải người Hoa đúng không? Dạ không. Mì người Hoa dựa chứ Ồ, nhiều. làm bánh cam hay vậy ta? Em bán đây lâu chưa cưng? Dạ lâu rồi ạ. Lâu hả? Ồ, em người ở đây luôn, ở Tân Bình luôn. Bán 10 năm rồi. Bán 10 năm rồi. Ủa điện thoại của em hả chứ phải anh? Điện thoại của em tưởng điện thoại của anh. Dạ kính chào quý vị và các bạn đang xem livestream. Bao nhiêu người đang xem livestream? Dạ 1.000 người hả? Trời ơi dữ vậy. Tới giờ trưa là bà con thấy mình là bà con coi dữ lắm luôn. Nè quay bánh cam cho bà con có xem nè. Trời ơi, em tên gì bán 10 năm? Dạ. Bán 10 năm chợ này mà không biết quán nào ngon. Trời kỳ vậy. Để vô hỏi. Qua hỏi chị bán nước mía chắc chị biết. Dạ chào. Thôi là hỏi mấy bạn này nè. Ở đây mấy bạn có thường ngồi ăn đây không? Không hả? Vậy thôi thua luôn. Ủa nghe nói trong đây có quán mì nào ngon lắm phải không chú? Trong đây có quán mì người Hoa nào ngon lắm phải không? Có mì Hoa không? Mì Hoa ngoài kia hả? Ủa ở ngoài đường luôn hả chú? Ủa sao nói là ngay chợ? Ngay chợ Phạm Văn Hai. Không, dạ. À trong đây không có mì hả? Hủ tiếu chứ không có mì người Hoa. Ủa sao kỳ vậy ta? Dạ. À, nói lại anh chưa nghe rõ. À, đẹp trai quá, nói rõ nó nhỏ quá. Trời ơi đẹp trai quá mà nó nhỏ tôi nghe không được. Ủa thiệt đó ta đang thiệt luôn ở đây em vòng đâu có thấy, chắc trong chợ chắc có quá. Để hỏi chị. Ủa em trong chợ mình có cái chỗ nào qua bán mì mà nổi tiếng không? Mì người Hoa. Không. Mì chứ không phải bánh mì. Mì gì à? Mì người Hoa đó. Dạ không. Mì gà, mì vịt rồi đó. Không có hả? Mì vịt tiềm rồi đó không có hả? Ngay mặt tiền chợ có. Ngay mặt tiền chợ hả? Là bên này bên kia? Xích dưới hả? Ồ, xích dưới. Rồi trớt quớt luôn. Thôi để gọi đi mấy này nó phá mình chắc chắn luôn nè. Ý. Dạ quý vị các bạn nói chung là mở màn cái bữa con ngon nhớ đời lúc nào đầu tiên là nó cũng phải tra tấn mình đi hồi rồi mới đầu mới ăn. Và mình cũng thích vậy đó. Vậy nó mới vui đúng không quý vị các bạn? Để gọi thử nha, gọi cho
Phát La với lại Yumi chắc là quý vị các bạn nào mà yêu thích cái chương trình mà Gia Đình là ai đã từng xem Gia Đình là số 1 phần 1, phần 2. Phần 1 chắc chắn là sẽ nhớ bằng Phát La và Yumi Thiên Nga. Alo. Phát La ơi. Alo. Nghe anh không? Alo, anh nghe không? Nghe rồi, tụi em hẹn ngay chợ Phạm Văn Hai mà anh đây đâu có thấy quán mì nào đâu. Dạ, anh nghe em không? Anh nghe rồi. Dạ. Nhưng mà ngay qua quán mì nào, nói quán mì nào ngon rủ anh đi review quán mì nào. Anh tới đó anh hỏi là không có quán mì nào anh. Anh đang đứng ngay chợ nè, anh hỏi hết chợ luôn, có ai nói có quán mì nào đâu trời. Dạ đúng rồi, tại vì cái quán em hẹn anh đâu có nằm trong chợ đâu. Chứ nó nằm đâu? Đối diện chợ. Đối diện chợ thì nói đối diện chợ đi trời. Đối diện chợ là cái chỗ nào chứ chỗ mà... Ủa sao đối diện chợ anh thấy có cái Central Plaza gì đó không phải hả? Dạ không, có nhà hàng món ăn ngon, nhà hàng món ăn ngon. Em làm cho bí ẩn mà mời nhà hàng đàng hoàng. Rồi Trấn Quốc nữa. Nhà hàng món ăn ngon đối diện chợ nha. Đối diện chợ anh thấy có một cái trung tâm Fit 24 rất là lớn. Nói chung là thấy rất nhiều cái lớn mà không thấy món ăn ngon để hỏi. Ủa nhà hàng món ăn ngon nằm đâu ta? Anh có thấy cái nhà hàng Win gì không? Anh thấy có chữ có thấy cái trung tâm hội nghị tiệc cưới đó. Dạ đúng rồi, không phải cái đó nha, cái kế bên nhỏ xíu á. Kế bên kế bên nha. Dạ. Kế bên hả? Rồi. Dạ đúng rồi. Để cái bắn qua đường. Ồ ở đây có bán bánh cam với bánh gai nhiều á. Dạ. Ủa quán món ăn ngon. Ủa chú biết quán ăn ngon. Quán món ăn ngon nằm đâu không chú? Hả? Nhà hàng món ăn ngon nằm đâu chú? Món ăn ngon ở đằng lên Sĩ đó. Có lên Sĩ không? Lên Sĩ rồi qua phải đây chứ con. Nhà hàng món ăn ngon ở đâu? Chú đang quay. Lát lên con. Ủa biết ở đây có biết chỗ nào nhà hàng món ăn ngon nằm đâu? Đây bên đường kìa. Đâu chú đâu thấy đâu? Đây chú đây nè. Món ăn ngon đó, nhà hàng đó. Đâu. Đây thấy Diêm Tư Tắc nè, đây món ăn. Đúng rồi. Món ăn ngon đâu? Chú đâu thấy đâu? Bên kia không? Để các bạn. Trời ơi để các bạn nghe cục điện vậy sao người ta thấy trời. À nó đó hả? Ồ, rối đội hình thiệt chứ. Rồi đang gọi nó gọi lại nè. Alo. Có phải là cái nhà hàng món ăn ngon có cái bảng nhỏ xíu ngay cục điện đó đúng không? Dạ đúng rồi, cái bạn nhỏ xíu. Nó ngay trung tâm hội nghị tiệc cưới Queen Plaza luôn đúng không? Bên trong đúng không? Dạ đúng rồi. Vậy thì nó nói đại cho đó tao đi rồi còn ráng phá nữa. Ủi. Tao đi vô vòng trong chợ Phạm Văn Hai kiếm không ra nè. Rồi hai đứa tới chưa? Dạ rồi, hai đứa em tới rồi nè. Rồi ok rồi ok. Em ra đón nè. Ăn được tô mì của mấy đứa này em mướt mồ hôi luôn mà. Mệt ghê. Bó tay luôn. Chắc Coleman hiền quá đúng không bà con, cô bác dễ gợi ghẹo dễ giỡn mình lắm hay sao á. Trời ăn được tô mì này chắc tôi quýnh nó quá. Món ăn ngon nằm đâu? Trời ơi trời. Rồi đây rồi. Dạ chào chị. Dạ nói kìa. Dạ. Phần cứng của Clement đó. Dạ. Lúc mà Vũ Điền mà. Dạ chào anh chị. Đi kiếm cái quán mà kiếm hoài này nó đây rồi mà nè, trời sao để cái bảng nhỏ xí vậy trời. Với anh chị cái thôi. Dạ em quay vậy chút xíu. Trời ơi đại ca. Chào anh. Em đây. Tay nó lạnh ngắt luôn. Rồi hai đứa rồi nó đẹp dễ sao.
Nãy giờ Vui ha, vui không? Vui không? Tụi em coi livestream chạy mà đổ mướt mồ hôi luôn nè. Mình vẫn Em coi livestream luôn hả? Hai đứa là giống chú rể của dâu ghê luôn á. Hôm nay là có đặc biệt nha. Ủa sao cái ở ngoài nè nói chỗ Queen Plaza anh biết rồi, nói chợ Nguyễn An. Thôi vô đi. Dạ anh xin mời anh vô nhà hàng em anh. Dạ. Đây nhà hàng món ăn ngon hả? Dạ. Ủa sao nói quán mì? Đâu ở Ở đây đây có mì ngon lắm anh. Không, nói có mê quán mì Hoa ngon lắm mà phải không? Ở đây là bán đồ Trung Hoa rất là ngon. Ồ. Vậy hả? Dạ. Trời quán sang như vậy, hôm nay có vụ gì mà Phát La sắp đám cưới anh. Hoặc là sắp đám cưới hả? Từ từ. Chứ không phải em à? Cái gì nó từ từ vô trong mình mở ra anh. Vô trong mở ra hả? Ok. Rồi, dạ kính thưa quý vị các bạn, đây là nãy giờ dẫn cho vui thôi chứ thật ra là đây là một cái chương trình mà chắc quý vị các bạn bữa giờ coi đang rất là thích. Bữa ngon nhớ đời. Dạ. Đó, cái nội dung chương trình thì chắc quý vị các bạn cũng không xa lạ gì nữa, và mỗi một tập sẽ có hai khách mời. Đó, và hôm nay là hai khách mời của Colorman là bạn Phát La và bạn Yumi, gia đình là số 1. Hai gương mặt rất được bà con yêu, cô bác yêu mến trong gia đình là số 1 và lâu lắm rồi không có thấy xuất hiện lại đúng không? Dạ, bữa nay xuất hiện lại nhưng trong chương trình khác. Bữa ngon nhớ đời, và cái kỷ niệm đầu tiên để cho nhớ đời là Phát La với lại Yumi cho mình đi một vòng vô trong chợ, đồ mồ hôi một kê nhễ nhại luôn. Chào mọi người. Chào mọi người. Cảm ơn anh Điền, ngày hôm nay là đi ăn với tụi em nha. Anh bận lắm á mọi người. Nhưng mà hôm nay là đồng ý đi ăn với Không, hôm nay là mình chơi game. Chơi game. Ai thua người đó trả tiền, không liên quan chứ. Đúng rồi. Trời ơi, bữa ăn này em mời anh được mà. Không, em mời anh thì em có nhiều khi em có tiền cũng không được mời nữa. À vậy hả? Đâu phải có tiền muốn mời ai mời đâu. Chết rồi. Đúng không? Hôm nay là ai thua trả tiền. Với điều kiện là anh thua thì em mới được mời. Nhưng mà thua mà. Quên lại. Mà phải có điều kiện đó anh. Anh thua. Anh thắng em mới được mời. Ok. Bây giờ mình vô đây anh ha. Vô ha. Rồi ok, dạ mời quý vị các bạn. Đây. Trời ơi, rồi. Dạ, chương trình có một nhiệm vụ bất ngờ dành cho anh ạ. Dạ, bữa nay có nhiệm vụ bất ngờ nữa. Có này trò mới luôn hả? Nhiệm vụ bất ngờ là cái gì trời? Dạ, một nhiệm vụ mà nếu anh hoàn thành thì sẽ được một phần thưởng bất Dạ, ngờ. tìm cách khiến cho Yumi phải giơ tay lên 3 lần. Dạ đây, hôm nay ban tổ chức lại đẻ ra thêm một cái nhiệm vụ mới nữa, một cái mini game mới là tìm cách làm cho Yumi phải giở tay lên 3 lần. Để làm chi? Dạ, nếu mà anh hoàn thành được thử thách này thì Mà tự nhiên kêu Yumi giơ tay lên vậy hả? dạ, nó khó. Để mục đích thấy cái gì á? Không giơ một tay. Giơ tay, một giơ cánh tay lên hả? Miễn giơ tay lên. Tài nghĩ bậy kìa. Nhưng mà nếu anh làm được thì sao? Dạ, sẽ được một phần thưởng bất ngờ. Phần thưởng bất ngờ là cái gì? Dạ, em chỉ bí mật ạ. Phần thưởng bất ngờ phải nói như cho người ta nghe, người ta hấp dẫn chứ tự nhiên nói phần thưởng bất ngờ. Dạ, một phần thưởng từ chương trình. Phần thưởng chương trình là cái phần thưởng cụ thể là gì? Dạ, rất hấp dẫn. Rất hấp dẫn là gì? Là tiền hay là đồ ăn hay là gì? Dạ, tiền. Tiền hả? Ok, tiền là hấp dẫn. Đúng rồi, tiền là hấp dẫn. Dạ, nhưng nếu mà Yumi phát hiện ra hoặc là Phát La phát hiện ra anh có nhiệm vụ thì là nhiệm vụ anh sẽ dừng lại ngay lập tức. Vậy là anh không có được cơ hội để kiếm tiền đúng không? Dạ, nếu mà anh để mọi người phát hiện ra là anh đang thực hiện. Rồi giờ em nói đi là cái phần thưởng đó là được nhiêu tiền? Nói thiệt đi. Nói thiệt nha, có anh mới cố gắng được trời. Đúng không quý vị khán giả? Không sao? Bao nhiêu? Dạ, Phần thưởng là nhiêu? phần thưởng là do Colorman quyết định. Tao mày. Rồi ok, nhất trí. Rồi. Mới đưa cho anh một nhiệm vụ gì đó mà nếu mà mình thắng được cái nhiệm vụ đó thì mình được 500.000. Ai là người hoàn thành trước đầu tiên thì mới thắng. Ngon trước. Vậy nữa. Ai biết là nhiệm vụ nào của ai và là như thế nào hết trơn. Thì đúng rồi, đâu ai biết ai đâu. Dạ, Nhiệm vụ của Yumi là gì? em cũng đang bí mật, em cũng chưa biết. Không nói đi anh em, chỗ anh em với mình chia cái gì đâu. Anh với em phối hợp chia. Chia hả? Ừ. Được hả? Giờ em nói riêng nhiệm vụ em là gì anh nghe. Là bắt. Là bắt. Thôi không tiết lộ được đi. Nhiệm vụ của Phát La là cái gì? Nhiệm vụ của em hồn lắm mà. Hỗn lắm anh. Lương thật thì em nhiệm vụ hỗn lắm. Lát em mà có làm gì hỗn. Anh nghĩ nó là nhiệm vụ. Nhiệm vụ anh nó kỳ lắm luôn á, thiệt luôn á. Không ai mà nghĩ mà giao cho nhiệm vụ cho một người đàn ông mà lại làm cái nhiệm vụ kỳ cục kỳ khôi vậy luôn. Chỉ có dính dáng tem đúng không? Cũng không biết nữa. Thí dụ như người đàn ông mà đi hôn người đàn ông thì đó nhiệm vụ kỳ không?
Đúng không? Chứ còn nếu mà đàn ông mà cái gì đó hôn một người phụ nữ thì có quá bình thường, có gì đâu. Vụ gài nó đi. Nhỏ này thông minh chỉ sợ làm bộ nó gài nó hỏi có phải liên quan tới em không. Thật ra thì mấy cái mini game á, những cái mini game mà thêm này nó cũng không có lại bao nhiêu, cái phần thưởng của ban tổ chức có 500.000 thôi, nhưng mà nó cũng đỡ. Tại ví dụ cái chầu này 5 triệu mà mình có 500 mình góp vô nó cũng đỡ. Phát La trả hết mà anh. Thôi Phát La nếu trong tâm thế là Phát La hôm nay trả thì mình cũng thoải mái. Ăn nhiều vô. Ăn nhiều vô và mình cứ đoán thoải mái. Đáng nói mời mà. Lựa mấy món mắc mà ăn. Rồi quán nhà rồi, kiểu này là quán nhà rồi. Anh đâu có lo gì đâu. Giám đốc điều hành. Cái hồi nữa cuối game cái tiết lộ là chuẩn bị lấy con gái của chủ nhà hàng. Đúng không các bạn? Rồi bắt đầu ha. Dạ. Rồi mình sẽ ráng mình làm trong vòng 90 phút nữa nha. Đó, giờ là 11 giờ ha. Rồi ok. Phát sóng tối thứ 6 hàng tuần hả? Không? Dạ, tối chủ nhật hàng tuần. Tối chủ nhật hàng tuần 19:30 rồi. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Bữa Ngon Nhớ Đời. Chương trình Bữa Ngon Nhớ Đời do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty gì? Công ty Điền Quân hả? Rồi, giờ nhiều công ty quá không nhớ biết công ty nào luôn. Rồi. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Bữa Ngon Nhớ Đời. Chương trình Bữa Ngon Nhớ Đời do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty cổ phần truyền thông và giải trí Điền Quân thực hiện với sự đồng hành của nước mắm nhĩ Cá Linh Mekong Colorman. Và kính thưa quý vị và các bạn, thì chương trình Bữa Ngon Nhớ Đời được phát sóng vào lúc 19:30 tối chủ nhật hàng tuần trên HTV7. Thưa quý vị và các bạn, thì hôm nay thì Colorman rất là vinh hạnh được giới thiệu đến quý vị và các bạn hai người chơi, nói tóm là hai khách mời đặc biệt của chương trình Bữa Ngon Nhớ Đời ngày hôm nay. Bên tay phải của Colorman, cô gái xinh đẹp này chính là bạn Yumi Thiên Nga. Ngồi bên kế bên Yumi Thiên Nga đó chính là bạn Phát La, diễn viên Phát La. Và hai gương mặt này thì chắc chắn rằng những ai yêu thích Gia Đình Là Số 1 thì chắc chắn đều rất là nhớ hai cái bạn diễn viên trẻ trung, tài năng và xinh đẹp của chúng ta. Lâu lắm rồi mấy anh em mới gặp lại nhau. Chắc là cũng xin phép quý vị khán giả là Colorman sẽ giao lưu với các bạn một chút xíu, hỏi thăm chút xíu coi tình hình giờ là Yumi làm sao, rồi Phát La làm sao. Hôm nay thì thấy Yumi mặc đồ rất là trẻ trung nè, hơi có một chút sexy. Không biết Yumi lúc này làm sao. Hôm nay là Phát La mời em tới. Em không biết là ăn hay là đi đâu. Phát La kêu là đi diễn cái show diễn chung. Vậy hả? Xong rồi cái em tới em kêu ủa sao Phát La ngồi trịnh trọng quá vậy, có cuộc họp gì hay sao? Em vô em hỏi quá trời luôn. Thì kêu là bữa nay là mời đi ăn bình thường thôi. Mà em bận hơi lố mà. Đâu đẹp mà, đâu có gì đâu lố, anh thấy cũng đẹp mà. Dạ, nói chung là bữa nay thì em nghe là có một cái bữa ăn nhớ đời. Không biết là ăn bữa ngon nhớ đời. Bữa ngon nhớ đời. Mà bữa ngon thôi được không? Đừng có nhớ đời. Không, chắc chắn nhớ đời. Dạ, tại vì nếu mà món ngon mà mình không nhớ đời, cái bữa ngon mà không nhớ đời thì nó cũng chưa phải là ngon lắm. Thì dạo này là em cũng có những cái hoạt động trong showbiz, nhưng mà chắc cũng không có gì nổi bật hơn cái Gia Đình Là Số 1 lắm. Nên... đúng rồi, anh thấy bẵng đi thời gian không thấy, ít thấy em xuất hiện quá. Dạ, em toàn chương trình nhỏ lẻ thôi anh. Không phải, ý anh hỏi là em, hay là anh nghĩ em đi đâu, anh tưởng em ở ẩn cái gì đó. Dạ không, chuẩn bị lấy chồng. Chuẩn bị lấy chồng thiệt luôn hả? Trời ơi. Làm gì mà anh Điền ngạc nhiên vậy? Phải, tại vì anh nghĩ thằng nào xui với em biết. Mẹ em định tóm em đi mà em chưa có đi được. Dạ. Trời ơi, từ cái Gia Đình Là Số 1 tới giờ là mấy năm rồi ta? Anh nghĩ chắc phải 4 năm rồi ha. Dạ. 4 năm. Khá lâu. Nhưng mà Phát La không nói là hôm nay làm chương trình với anh luôn. Chỉ nói là rủ đi ấy. Rủ đi show. Rủ đi show. Trời. Dạ. Rồi vậy lát nữa cá xe là Phát La lo luôn nha bà con. Nay Phát La, Phát La lúc này hết tham gia nghệ thuật hay sao? Thấy ăn mặc giống như doanh nhân vậy? Dạ đâu đó. Nay lịch sự anh. Ăn uống mời anh lớn thì lịch sự. Giống như đi họp vậy đó. Dạ bộ Phát La đứng lên cho bà con xem thử nè. Đó, ba anh em đứng lên cái này.
Đó, thấy trang phục khác nhau hết. Đó, trong khi là Phát La giống như y như là thầy giáo, một là hiệu trưởng, mà hai là đi học anh. hai là đi học, đúng rồi. Còn em hơi kiểu Nhật Bản xíu. Ừ, đúng rồi, đi show. Nói đi show nên bé này tưởng mặc đồ đi show. Rồi. Dạ rồi, dạ xin chào quý khán giả. Đi Phát La bao giờ chưa? Em đi với Phát La 2 lần rồi. Rồi ai trả? Có lúc 2 đứa xe, có lúc... Trời ơi, lúc 2 đứa xe. Bữa nay làm như mặt bảnh lắm kìa. Hôm nay em bao. Em không nhớ luôn ta. Có. Ủa, có xe hả? Có xe xe. gì? Ở cái nhà hàng đó cũng là nhà hàng Hồng Kông hay gì đó, nhớ không? Ủa có hả? Ừ, có. À lúc đó còn lúc đó còn nghèo, lúc đó người ta mới khởi nghiệp. Không, khởi nghiệp cũng lâu lắm. Không nhớ. Rồi bị bóc phốt rồi, rồi. Như vậy có nghĩa là Yumi hiểu không? Là Phát La nói vậy thôi, chứ lát nữa Phát La sẽ là người chiến thắng. Để cho một trong hai anh em mình trả tiền. Cho nên hai anh em mình phải phối hợp. Dạ. Để giúp cho Phát La thực hiện cái ước mơ ngày hôm nay là được trả tiền mời. Thứ nhất là mời Phát La hồi xưa hay nhắn tin rồi nói anh là đại ca. Đó. Thứ hai nữa là mời người bạn, coi như người bạn diễn với mình lâu lắm rồi. Đúng rồi anh. Đúng không? Dạ. Rồi. Nhớ đến sai. Đó, vòng 1 là chúng ta sẽ xem video clip giới thiệu các món ăn của ngày hôm nay. Rồi ngay từ vòng đó là mình đã phải đoán trước. Và cái ban tổ chức sẽ cho mình mỗi người một tờ giấy để mình điền cái giá mình dự đoán, rồi xong mình so lại. Nếu mà bạn nào đoán gần nhất thì bạn nào đoán đúng nhất thì sẽ được một cái đặc ân của chương trình là được biết giá chính xác của một món ăn. Dạ. Bây giờ mình đâu có gì trên tay đâu, mình đâu có biết là cái quán này một tô mì nhiêu hay là một cái vịt quay bao nhiêu, mình đâu có biết được. Mà khi mình được biết một món chính xác thì từ đó mình cũng suy ra cái tầm giá nó như thế nào. Đúng không? Còn ở mặt tiền này, đối diện đây là quận này, quận Tân Bình hay là đúng không? Quận này quận Tân Bình đúng không? Thì mặt bằng giá nó cũng sẽ khác. Khó đoán lắm, nhiều khi mình thấy cái này rất là sang trọng nhưng mà chưa chắc cái giá nó quá đắt đỏ giống như ở quận Nhất hay ở đâu? Ở những cái quận Nhất, quận 7 gì đó, đúng không? Rồi sau đó thì bắt đầu chúng ta sẽ bước vào cái vòng chính thức là nhà hàng sẽ mang lên cho chúng ta 5 món ăn đặc sắc nhất của ngày hôm nay. Rồi ăn xong một món mình cùng nhau review, mình cho khán giả biết nó ngon như thế nào và dự đoán giá. Cứ vậy cho tới hết 5 món. Kết thúc tổng lại ai chiến thắng, người gần nhất đoán giá gần chính xác nhất người đó chiến thắng hết. Rồi và trong đó thì sẽ có những cái mini game nho nhỏ giống như là các cái sứ mệnh hồi nãy các bạn bắt mình thực hiện. Rồi hai nữa là cũng có những cái mini game, một câu hỏi gì đó mà anh hỏi tụi em mà bạn nào đoán trúng nhất thì cũng sẽ có thêm một cái phần thưởng nho nhỏ để tiếp sức 500.000. Rồi có người mà chỉ đoán trúng gần nhất với cái ngày hôm nay cũng được một giải thưởng nho nhỏ nữa, 500.000 nữa. Đó. Rồi có những người mà thua trắng luôn là đi về vừa phải không được một giải thưởng nào mà đi về phải trả tiền hết cũng có. Hồi xưa em đi ăn á anh, nếu mà không biết ai trả tiền á thì mỗi người đưa cái thẻ. Xong rồi xào lên cái xà bài. Xong bốc nhân viên bốc của anh. Trúng thẻ nào trả tiền mình chơi vậy chứ anh. Cái đó cũng hay đó nha, ý này á. Chơi vậy đi anh. Không, lát mình chơi thêm cái đó đi. Thí dụ như giờ cái bill ra cuối cùng là Phát La thua đúng không? Thì người cưa nữa. Thì Phát La chơi rồi xong cái mình chơi tiếp. Bỏ 3 cái thẻ vô, người nào mà thua hay là cái đó để bữa sau ba anh em mình đi ăn tiếp. Đúng rồi, ok. Vậy mình bữa nào mình để ăn cái game khác đi. Rồi, kính thưa quý vị các bạn. Và bây giờ thì chương trình xin được phép bắt đầu. Mời quý vị khán giả chúng ta cùng hướng về màn hình để xem thực đơn của nhà hàng món ăn ngon ngày hôm nay có gì đặc biệt. Dạ, cho em đem menu vào. Dạ, chị Yumi xem chung. Thiệt luôn á, Rick cầm cúc đen thấy sợ luôn á. Em có coi một số anh cầm bút đen, anh cũng nhường lại cho mọi người mà không ai lấy. Không ai lấy bút đen hết, đó bữa nay cũng vậy luôn. Rồi thực đơn kính thưa quý vị khán giả, thực đơn của ngày hôm nay gồm có 5 món như sau. Nhà hàng món ăn ngon, menu. Món thứ nhất là xíu mại Hồng Kông. Món thứ hai là cái gì quay 3 món? Quay 3 món. Món thứ hai là quay 3 món.
mà không biết là cái gì quay, chắc có heo quay, có gà quay và có vịt quay, anh đoán vậy. Đúng không em? Chắc có bồ câu quay. Không có bồ câu đâu. Đậu hũ hải sản Tây Cầm là món thứ 3. Món thứ 4 là cơm chiên diệp lục tố sò điệp. Wow. Món thứ 5 canh cung phu bào ngư. Sáng tụi em ăn sáng chưa? Đúng rồi, tốt. Giống anh. Bữa nào quay món ngon, bữa ngon nhớ đời là không có bao giờ anh ăn sáng hết. Để bụng để ăn buổi trưa chứ không gì chứ hết. Rồi chiều nay còn tập nữa. Đúng rồi, tín niệm đừng. Rồi tụi em chú ý nha. Bây giờ chúng ta sẽ xem video và chúng ta cũng dự đoán trước là mỗi món như nào. Dự đoán trước xong mình ghi ra, xong đó mình đưa lại ban tổ chức rồi, và bạn nào đoán trúng nhất sẽ được cái quyền là biết trước một đáp án. Rồi, xin mời. Mở đầu cho bữa ngon nhớ đời ngày hôm nay sẽ là món điểm tâm trứ danh của người dân xứ Cảng Thân, xíu mại Hồng Kông, được làm từ tôm thịt với đề nghị nấu lên như vậy. Có giá bao nhiêu xứ? Bỏ tất cả các nguyên liệu vào trong con vịt chính là bí quyết giúp cho thịt vịt vừa thơm lại vừa thấm vị một cách hoàn hảo. Quay 3 món trứ danh đã sao nào rồi đây? Một miếng xá xíu mềm ngọt, một miếng heo quay giòn tan, và một miếng thịt quay thơm nước mũi sẽ khiến cho bạn ăn thoải mái không thôi. Giá của món này là đang nhiều chưa biết, nhưng mà xin đảm bảo một điều rằng hôm nay không ngon không về. Không ngon không trả tiền, mà ngon cũng phải trả tiền. Các bạn là ha. Ngon quá này. Đậu hũ hải sản Tây Cầm là sự kết hợp của các loại hải sản. Lên juicy. Tươi hơn chứ tươi. Quay 3 món này chắc hơn, chắc phải 300 quá. Bảy một bình á, em thấy là hầm rồi tùm lum ở trong đó. Thôi em đoán 1,7 triệu đi cho lên cho nhanh đi. 1,7 triệu nhân 3 lần là 5,1 triệu. 3 người là 5,1 triệu rồi. Thật là hối hận. Không, mấy món kia ăn chung, đúng không? Chắc chắn mấy món kia là ăn chung. Bây giờ mình đoán luôn hả anh? Bây giờ mình ghi trước đây, cái này là vòng 1 thôi. Vòng 1 này là là mình đoán trước. Sau khi mình xem cái video, còn lát nó bưng cái món thực tế ra nữa, cái vòng đó mới là đoán cuối cùng. Và vòng đó mới quyết định. Rồi, đã xong. Rồi đó thì cắt vô đây thôi, flash one cái rồi đây. Rồi 3, 2, 1, quay. Rồi. Hai bạn thân mến, đó trên tay anh là có đó các cái đã có những đáp án nè, cái này của anh nè. Anh trúng 3 món luôn. Đó, ban tổ chức đã đánh dấu nè. Cái này của màu đỏ Phát La trúng có 1 món thôi. Em được 2 món. Thấy chưa? Đó. 3 cái stick trên đây nè, mình có thể nhìn thấy nè, đó là đây là những cái đánh dấu là chính xác á. Và đây quý vị các bạn. Rồi bữa nay Coleman lần đầu tiên đoán trúng được 3 tới 3 món luôn. 5 món mà trúng được 3 món. Không, mấy lần trước anh đoán sai không mà. Phần thưởng của anh thì như vậy là cái vòng đầu tiên này là anh được cái phần thưởng đầu tiên đúng không? Là viết giá 1 món nha. Thôi đừng đưa qua Pha La coi sao. Không, trao thiệt nha, thầy anh Dự nha. Rồi trao thiệt đi, trao cho nó. Rồi em trao nha. Rồi. Đừng bể, đổ bể ta. Từ thôi. Xin lỗi. Đây, để em trao cho anh Điền đàng hoàng. Anh là người chiến thắng mà. Rồi. Dạ. Phần thưởng của anh Điền, xin gửi cho anh Điền nha. Rồi đúng rồi. Dạ Cảm ơn em rất nhiều. Anh Điền dễ thương lắm. Anh Điền rất là giỏi luôn. Ủa chi vậy? Tự nhiên nó qua. Đâu thì em trao cho anh, phải có người đàng hoàng nha. Là em chưa coi đúng không? Chưa, em chưa coi. Nè, hôm nay nó có giá nè. Giá của món canh cung phu. Giá của món canh cung phu bào ngư. Em biết rồi. Có 1 số 8. Đó. Khuyến mãi tụi em luôn, có 1 số 8. Đúng rồi. 80.000. Số 8 đầu hay 8 cuối nó khác xa lắm. Có 1 số 8. Có thể là 80.000, có thể là 800.000. Rồi, ok. Cảm ơn ban tổ chức. Rồi chúng ta bắt đầu bước vào đây, bắt đầu bước vào cái vòng chính của chương trình, tức là sẽ thử lần lượt 5 món và bắt đầu mình sẽ định giá chính xác. Rồi, đây là món đầu tiên. Xíu mại Hồng Kông.
Món mà Phát La đã dự đoán là 79.000, anh vẫn còn nhớ. Em này Ăn heo thì dữ đó. chơi hay dữ ta. Thôi cái món này là Phát La đoán trúng nè. Mình thưởng Phát La thêm một cục nữa. Hai anh em mình mỗi người một cục đó. Thiệt sự luôn á. Trời ơi. Dễ thương quá, dễ thương quá. Thì dễ thương. Không biết, không biết. Thiện. Cảm ơn Thiện. Không biết cái vụ gì bữa nay Phát La tôi nghi lắm nha. Sao tử tế một cách kỳ lạ rồi. Rồi. Thôi em làm trước đi, em gấp trước đi. Dạ vâng. Đó. Em gấp trước xong anh gấp một cái còn lại đưa Phát La luôn, xong. Gọn bưng. Rồi xin mời món thứ hai bắt đầu. Chén bát đi, đổi chén bát hả? Cái này. Ủa này canh công phu hả? Dạ đúng rồi, canh từ công phu. Người Hoa sẽ ăn canh trước, ăn mấy món chính. À vậy hả? Ồ, tại mình à vậy là để họ để trong thực đơn nhưng mà ô canh công phu. À người Hoa là họ ăn súp trước. Đọc chưa? Canh công phu bào ngư. Wow. Rồi mở ra xem. Ồ trong có Dạ anh Điền nói lại cái thông tin là ăn canh trước khi ăn món chính rồi nè. ok rồi. À lý do là trong cái thực đơn hồi nãy là canh công phu bào ngư là món thứ 5, trên video cũng là món thứ 5. Nhưng mà thưa quý vị các bạn thân mến là theo cái phong tục tập quán của người Hoa thì họ ăn súp trước, họ ăn canh trước. Cho nên là sau khi món khai vị xíu mại Hồng Kông xong là tới kế tiếp là cái món canh công phu bào ngư nha, nhớ nha. Đó và chế ra nè, nãy mình thấy bạn chế. Bạn chế ra đây. Ủa ăn canh mà uống bằng cái chén uống rượu ta vui ta. Trời ơi. Nước nó ngọt quá ta. Tiếp. Rồi rót trà yên như đó, đã chưa, đỉnh cao chưa, đó. Mà cái nước súp nó rất là trong, mình rót nếu mà không biết bên trong là có bào ngư hay là có những cái món bào ngư nè rồi nấm nè các thứ thì chắc chắn là mình cứ nghĩ đầy nước trà chứ không nghĩ là cái màu nó hơi giống như cái màu trà xanh á. Nhưng mà nước trà nó không có mỡ dán. Đúng rồi. Vô, 2 3 vô luôn. Này sao ta gọi là công phu vậy? Nó có chân gà. Chân gà. Anh nghĩ chân gà là giống như ngọn cước á. Thái cực. Sao mà em chân gà nó to mà sao? Không biết luôn, không có chủ nhân đây nên không biết. Mà chắc vậy quá anh nghĩ. Công phu có nghĩa là công phu á, nghĩa là mình làm rất là công phu. Cung phu có nghĩa là công phu. Còn mình nghĩ là cung phu là quyền cước. Cũng có thể đúng. Còn cung phu tức là công phu. Tức là làm cái món ăn này rất là công phu. Mà trong đó nó có kết hợp quyền cước. Kim kê quyền cước. Nói đại đi. Thôi mày thử đi chứ. Đây bào ngư nè. Nỡ lòng nào mà về mà kêu 1 phần sao 3 đứa chia. Trời ơi trời. Viện giả thấy khó nó bốc lên mặt ra không? Để lên
lên. Ôi ôi đó. Rồi khói còn bốc nghi ngút luôn. Ở Yumi không ăn bầu nuôi trước hả? Em không có con bầu nuôi đâu luôn á. Đây tiền. Trời ơi, tưởng Phát La thò đũa qua gấp rồi chứ. Em xấu tính nó vậy luôn á. Đúng. Hầm nó vừa tới, nó vừa có cái độ dai dai giòn của bào ngư, nhưng mà nó cũng vừa để dễ nhai, để cho những người mà răng yếu yếu như Coleman nè, U60 là răng nó yếu. Có một số người là cái răng yếu là sợ nếu mà để dai quá ăn không được. Còn các bạn trẻ mà ăn càng dai càng ngon, có thiệt luôn. Không mà em thấy như vậy là vừa anh. Đúng không? Rất là vừa luôn á. Hầm hay thật cái chứ. Đây có nấm nè. Hay quá ha. Em có cảm giác là không có nêm gia vị gì nhiều nha. Là Đúng mấy rồi. cái chất của Nó rất hải sản rồi thịt rồi nó ra cái nước nó ngon. Đúng rồi. Ăn luôn á. Ngọt từ thịt, ngọt từ nấm nè. Dạ cái đó là bông bóng cá nè. Cái này hả? Ồ sao này giống nấm quá ta? Bông bóng cá. Rồi bông bóng cá mà nhìn ra mình tưởng nấm. Ủa không giống, hơi giống hả? Đúng không? Giống cái nấm gì nè. À hóa ra này bông bóng cá. Nói chứ sau chương trình này mình học được rất nhiều kiến thức. Mặc dù comment là đi ăn rất là nhiều, nhưng mà mình đi ăn vặt, ăn vỉa hè nhiều thôi. Còn đúng là vô trong các cái nhà hàng quán thì nó là một cái lên một cái level khác, lên một cái đẳng cấp khác. Tức là lần đầu tiên là ăn một cái món ăn mà nó nằm trong một cái bình trà rất là thú vị, đầy thịt heo. Rồi cái nước tương này sa tế ngon quá, chắc phải cho thêm đó nha. Ớt nữa. Đúng không? Mới món thứ hai nha, còn 3 món nữa đó. Anh nghĩ cái món cuối cùng là món cơm chiên diệp lục tố sò điệp. Không sao anh. Không. Em nhận từ qua tới giờ để ăn. Ăn cái này em cảm nhận được cái công phu mà người đầu bếp đặt vào muốn ăn nữa. Con gà này đầu bếp phải bắt con gà này, xong rồi cái tiêm thuốc mê cho nó xỉu một xíu, rồi cắt cái chân nó ra, rồi xong rồi đi hầm lên cho mình. Trời ơi, công phu. Phải lựa chân ngon, phải chân bình thường. Đúng rồi. Chân chạy bộ đi ấy. Phân tích như vậy ăn thấy kỳ. Ăn thấy tội nghiệp con gà quá. Xin lỗi anh gà. Xin lỗi em gà. Nó thơm quá. Ngon. Cực kỳ thơm. Rồi. Cái chân gà mọi người không cần cái cắn nữa mọi Nó người. tan trong miệng. Nó gọi là mút á. Đúng. Trời ơi, đây là mút nó ra nó mềm như vậy. nó xương nó đục luôn nè. Dạ, xương đục luôn á anh. Chỉ cần bỏ vô miệng là tan nha. Trời ăn bốc nó đã nè. Chấm nước mắm sa tế. Ồ wow. Tôi là chuyên gia ăn bốc ăn hốt mà. Cho tôi vô ngồi chỗ này nó Phát La bữa nay đưa vô cái chỗ này nó xa, nó nhìn sang trọng quá, làm không dám bốc luôn. Anh cứ bóc đi không sao đâu. Chứ đúng ra này cầm vậy này mới đã nè. Dạ đúng rồi. Đó, bỏ vô cái mút cái rụt. Nói chứ không phải lịch sự chút xíu à. Áo đỏ ơi. Người nên anh chưa trước khi qua chương trình. Anh ăn cái chân gà em nhớ cô áo đỏ nữa. Áo đỏ âm thanh. Anh không có ý hại em mà thật nó ăn ngon thiệt. Ngon quá. Chắc em phải thường xuyên qua đây ăn quá.
Anh nghĩ là chắc là lâu lâu Phát Lan nên lâu mời anh em mình trở lại. Ăn món khác nữa chứ chắc chắn hôm nay 5 món chưa đủ đâu. Ở nói nhà hàng cỡ này chắc là họ còn nhiều món ngon lắm. Ồ, cái món này món gì ta? Cái này cái gì ta? What? Cái rìa của cái con bào ngư. Cái rìa của bào ngư đúng không? Cái rìa. Hả? Cái này đâu phải món cá. Dạ cái đó là còi sò điệp khô. Còi sò điệp. Dạ. Rồi. Ồ, cái này nó nhìn nó giống như là cái rìa của không phải bào ngư đâu, cái này là giống cái còi sò điệp nè. Không biết đúng không nữa. Thôi kệ hên xui đi. Cái còi sò điệp. Trời, nó ngọt ghê. Đồ ăn ngon quá nên mọi người phải đi lại. Chỉ nghe âm thanh của xào xạc, nhóp nhép. Đừng quên nha, ăn ngon mà nhớ đoán giá nha. 800 hả? Đây cái món này là nãy anh có đáp án đó nha. Có một số 8. Nãy hình như không ai đoán đúng cái món đó được. Có mình em đó hả? Không, mình phải đoán là 3 món. Tức là 3 phần á. Nãy là anh đoán 300 mấy á. Nãy anh đoán 350. Giờ anh có đáp án rồi. Giờ anh có đáp án rồi. Mà sao anh thấy nãy anh đoán gần đúng lắm mà sao kỳ vậy ta? Ban tổ chức chắc có lộn không ta? Vẫn còn một cái chân gà ngon quá. Mình có thể ăn không hết cái này nhưng mà phải ăn hết chân gà. Còn như tôi ăn bày hay nhất luôn trong bàn luôn á, thiệt luôn á. Đó, gà tấm xì dầu sa tế. Sau khi em bơi thì cái nước nó đã đục hơn. Ồ. Đúng rồi, sau khi mình quậy lên. Ngon quá. Phát Lan không nói gì hết trơn. Dạ. Ngon quá, không nói gì lại. Rồi, các bạn nhận nghĩ bao nhiêu tiền nào? Em đã có đáp án thì em sẽ không nói đâu. Mình che nha, không có Lan nhìn đó. Rồi, thôi bây giờ mình làm một chung súp nữa xong mình chuyển qua món thứ 3. Ok. Không, em nghĩ cái phần ăn như vậy là vừa với một người ăn. Vừa đủ. Không, nhờ một món không đủ đâu. Anh nghĩ nhờ ăn 3 món là vừa ha. Dạ. Thực đơn 5 món. Thực đơn 5 món thì có lẽ vẻ là hơi nhiều với anh thôi, còn tụi em trẻ mà. Rồi thôi nốt. Kiêng á hả? Thôi lâu lâu mới có bữa ăn nhớ, bữa ngon nhớ đời. Kiêng cử làm gì Phát Lan? Phát Lan nhìn bút pháp của mình hay gì á? Phải nhờ trợ giúp của máy tính. Thật sự lâu lắm luôn á.
Tiền lẻ quá. Thôi để nguyên luôn đi. Rồi ok, vậy đi. Thôi, đừng có nhìn bật chơi. Nè anh cũng để 80.000 nè. Nhưng lát nữa anh sẽ sửa đoạn cuối. Không nhìn đâu. Rồi, món thứ ba bắt đầu. Rồi. Đan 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 đan. Dạ quý vị các bạn nhớ đón xem Bữa Ngon Nhớ Đời được phát sóng trên HTV7 vào tối chủ nhật hàng tuần 19 giờ 30 phút nha. Dạ, cái tập này vui lắm, tập này là Coleman gặp lại hai đứa em đáng yêu là Phát La và bạn Yumi Thiên Nga trong Gia Đình Là Số 1. Lâu lắm rồi mới gặp. Lâu luôn. Nhưng mà bữa nay gặp lại thì được ăn rất là nhiều món ngon. Gặp lại cái nhớ đời luôn. Không biết ai nhớ đời. Dạ. Phất Lan nhớ đời. Bà con đón xem tập full nha để xem là ai là người sẽ trả cái chầu này nha bà con. Dạ xin chào tạm biệt quý vị khán giả, xin chào tạm biệt.